17 tháng 1 năm 1991, để đuổi Saddam ra khỏi Kuwait, quân đội Mỹ phát động chiến dịch Bão sa mạc. Trong hơn một tháng, Liên quân đã rút kích tổng cộng hơn 100.000 phi vụ, tiến hành cuộc không kích quy mô lớn vào các mục tiêu ở Iraq và Kuwait. Tổng cộng đã ném khoảng 88.500 tấn bom. Đợt dội bom kéo dài một tháng ấy đã biến Baghdad thành một đống đổ nát, chỉ còn lại những mảng tường và cột trụ bị phá hủy. Nhưng Saddam vẫn không hề hoảng sợ. Ông vẫn còn hơn 400.000 binh sĩ để điều động. Saddam tin rằng ông có thể kéo liên quân vào bế tắc trên bộ, giống như cách ông đã làm trong cuộc chiến Iran-Iraq kéo dài 8 năm. Ông không quan tâm tới tổn thất của lực lượng mình. Ông chỉ muốn buộc người Mỹ phải trả giá bằng máu. Trong mắt ông, chỉ cần trận đánh trên bộ có thể giằng co đủ lâu, gây cho Mỹ những thương vong kéo dài, thì làn sóng phản chiến trong nước Mỹ sẽ dâng cao và cuối cùng buộc Mỹ phải ngừng chiến. Vì vậy, Saddam đã xây dựng hệ phòng ngự ở biên giới phía nam Kuwait và biên giới phía nam Iraq, chủ yếu là các hàng dây thép gai, chiến hào và bãi mìn. Ở sau tuyến phòng thủ đó, Iraq bố trí tới 24 sư đoàn tác chiến tiền tuyến, còn vệ binh Cộng hòa, lực lượng tinh nhuệ của ông, được triển khai ở Tây Bắc Kuwait làm lực lượng dự bị, luôn sẵn sàng tung đòn quyết định vào liên quân đang sa lầy. Cùng lúc đó, tại căn cứ liên quân ở Saudi, Tổng chỉ huy tướng Schwarzkopf đã vạch ra một kế hoạch tác chiến trên bộ rộng lớn và tỉ mỉ. Ý đồ tác chiến tổng thể là do quân đội Mỹ dẫn dắt, các lực lượng khác hỗ trợ. Theo kế hoạch của ông, các đơn vị liên quân sẽ như một nắm đấm siết chặt, giã một đòn để phá tan mọi ảo tưởng. Chào mừng đến với Beam and Mer Military, nơi tập trung các trận đánh nổi tiếng. Hôm nay, chúng ta nói về giai đoạn thứ tư của chiến tranh vùng vịnh, chiến dịch Desert Saber, sa mạc dao. Khi cuộc tác chiến trên bộ đang đến gần, các chỉ huy liên quân bắt đầu bất đồng về hướng tiến hành. Ông Buster Clausen, tướng phụ trách không chiến và ném bom chiến lược, cho rằng không nên giảm tần suất oanh tạc Baghdad, nên tiếp tục đánh vào những nơi mà giới lãnh đạo Iraq có thể ẩn náu, cắt đứt liên lạc giữa lãnh đạo và binh sĩ. Còn chỉ huy tác chiến trên bộ, tướng Calvin Waller, phó tổng chỉ huy liên quân, lại cho rằng kể từ khi chiến dịch Bão sa mạc bắt đầu, không quân đã liên tục ném bom Iraq hơn một tháng, tiêu tốn hàng chục tỷ đô la vũ khí, nhưng kết quả là Saddam vẫn kiên quyết kháng cự. Tiếp tục đánh vào các mục tiêu chiến lược của Iraq giờ đây đã mất ý nghĩa. Thay vào đó, nên chuyển mục tiêu không quân sang các đoàn tăng thiết giáp đóng ở Kuwait nhằm giảm sức kháng cự trước khi mở đợt tấn công bộ quy mô lớn. Theo quan điểm của phe ủng hộ tác chiến trên bộ, các đoàn tăng của Iraq trở thành mục tiêu ưu tiên. Bắt đầu liên quân cử các máy bay B-52 thực hiện oanh tạc từ cao nhằm tiêu diệt tăng Iraq. Nhưng dù có hệ thống dẫn đường hỗ trợ, phần lớn bom do B-52 thả đã bị gió mạnh ở sa mạc thổi lệch và rơi ngoài mục tiêu. Quân đội Mỹ dự tính B-52 mỗi ngày có thể phá hủy 20-30 chiếc tăng, nhưng thực tế chỉ đạt khoảng 6 đến 8 chiếc, chênh lệch rất lớn. Vì vậy, không quân Mỹ quyết định thay đổi phương thức tấn công. Họ điều động những máy bay giàu kinh nghiệm F-111 để thực hiện nhiệm vụ này. Khác với việc tấn công các mục tiêu chiến lược sâu trong nội địa Iraq, nhiệm vụ này tương đối dễ chịu hơn, hầu như không gặp hỏa lực phòng không mạnh, giống như đi đánh trò chơi đối với phi công. Đoàn tăng Iraq thường đỗ ở những vị trí tương đối cố định. Các chiếc F-111 trang bị cảm biến hồng ngoại tiền tà có thể tìm ra dấu vết của chúng. Trong điều kiện công nghệ cao đó, các lớp ngụy trang mỏng manh của tăng Iraq hầu như vô dụng. F-111 gần như được trang bị hệ thống vũ khí dẫn đường laser. Phi công có thể dùng thiết bị ngắm laser để dẫn hướng bom, và sau khi thả bom vẫn có thể điều chỉnh quỹ đạo. Ngay cả trong đêm tối cũng có thể đánh trúng mục tiêu di động trên mặt đất. Rất nhanh, những nhiệm vụ tương tự được thực hiện hàng trăm lần. Trong chiến tranh vùng vịnh, F-111 đã thả khoảng 80% số bom dẫn đường bằng laser, phá hủy hơn 1.500 chiếc tăng và xe bọc thép của Iraq. Tỷ lệ thành công là cao nhất trong số các loại máy bay của quân đội Mỹ. Dưới sức ép tấn công liên tục này, quân đội Iraq bắt đầu sụp đổ. Rất nhiều binh lính tháo chạy khỏi tiền duyên. Theo lời một sĩ quan đến thị sát, khi họ kiểm tra một sư đoàn bộ binh có biên chế 15.000 người thì chỉ còn 34 người. Tuy nhiên, trước khi mở chiến dịch đổ bộ quy mô lớn, các chỉ huy liên quân vẫn bị ám ảnh bởi nỗi sợ thương vong lớn. Họ muốn thêm thời gian để tiếp tục làm suy yếu lực lượng tăng thiết giáp Iraq. Ở Washington, Tổng thống George H.W. Bush lại nóng lòng. Ông không còn thời gian để chờ đợi. Sự ủng hộ từ Moscow đang suy yếu dần. Gorbachev
đã điện thoại cho Bush khuyên hoãn mở cuộc tấn công và thương lượng với Iraq, nhưng thái độ của Bush rất cứng rắn. Sự việc đã đến nước này rồi, không còn lý do gì để không hành động nữa. Vậy là chúng ta sẽ tiếp tục đi trên con đường này. Chính chúng ta sẽ là những người quyết định thời điểm cho bất cứ hành động nào liên quan đến cuộc chiến này. Chúng ta sẽ không chạy theo lịch trình của người khác, dù họ ở Baghdad hay bất cứ nơi nào khác, và điều đó hoàn toàn đúng. Đồng thời, Liên Xô vẫn tiếp tục thử các biện pháp ngoại giao. Họ cử một nhà ngoại giao cao cấp tới Baghdad để đàm phán với Saddam. Trong cuộc đàm phán, nhà ngoại giao Liên Xô thông báo với Saddam rằng một khi chiến dịch tác chiến trên bộ bắt đầu, các lực lượng Iraq đóng ở Kuwait sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn, nên nhân lúc còn cơ hội, hãy nhanh chóng chấp nhận đàm phán, được bao nhiêu thì giữ bấy nhiêu. Sau cuộc trao đổi, lần đầu tiên ông Saddam đưa ra câu trả lời. Ông nói với nhà ngoại giao Liên Xô rằng ông sẽ rút quân khỏi Kuwait, nhưng phải đảm bảo khi rút sẽ không bị truy đánh. Ngày 21 tháng 2 năm 1991, Ngoại trưởng Iraq sang Liên Xô để giải quyết vấn đề Kuwait và tiếp tục đàm phán với Liên Xô. Gorbachev đã tiếp Archie tại Điện Kremlin. Trong buổi gặp, Archie thông báo với Gorbachev rằng Saddam đồng ý rút quân, nhưng phía Iraq sẽ không chấp nhận kế hoạch của Liên Hợp Quốc. Họ không thể công nhận Kuwait độc lập và cũng sẽ không bồi thường cho họ. Trong mắt Gorbachev, kế hoạch này đã đủ tốt. Ít nhất Saddam đồng ý rút quân. Ngay lập tức, ông đã gọi điện tới Nhà Trắng. Thưa Tổng thống, tôi đã nói với Tổng thống George Bush rằng ông không nên chỉ suy nghĩ về việc khởi động cuộc tấn công. Ông cũng nên nghĩ đến cách tránh phải phát động nó và nên cân nhắc cách kết thúc chiến tranh. Trước đề xuất của Liên Xô, Bush đã nhanh chóng triệu tập Hội đồng An ninh Quốc gia để bàn phương án đối phó. Nếu Iraq rút quân, có thể tránh được một cuộc chiến trên bộ đẫm máu, nhưng Saddam vẫn sẽ ung dung vô tội. Ai dám đảm bảo ông ta sẽ không làm chuyện tương tự trong tương lai? Sau một đêm thảo luận, Bush gọi điện cho Gorbachev và từ chối đề xuất của Liên Xô. Ông trả lời rằng Mỹ sẽ không bao giờ chấp nhận bất kỳ phương án nào thấp hơn tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc. Gorbachev trả lời rằng Liên Xô vẫn chưa từ bỏ việc giải quyết vấn đề bằng đàm phán và hy vọng rằng Mỹ cũng không từ bỏ, cho Iraq thêm một chút thời gian. Nghe câu trả lời cũ dích này, Bush kiên quyết đáp: Saddam đã có nhiều cơ hội. Ông ta có vài tháng kể từ sau ngày 2 tháng 8 năm 1990. Chúng ta đã trao cho ông ta mọi cơ hội, đã nói rằng những hành động khiêu khích như vậy là không thể chấp nhận. Nhưng lúc đó, ông ta không để ý. Giờ lại muốn có thêm thời gian. Xin lỗi, đã quá muộn. Sau khi các cuộc đàm phán không đạt kết quả, Saddam ra lệnh đốt các giếng dầu kinh tế của Kuwait, làm tăng khó khăn cho cuộc tiến công của Liên quân. Cùng ngày hôm đó, Bush phát đi tối hậu thư cuối cùng. Liên minh sẽ cho Saddam Hussein đến trưa thứ Bảy để làm những gì ông ta phải làm. Bắt đầu rút quân ngay lập tức và vô điều kiện khỏi Kuwait. Không còn nghi ngờ gì nữa, Saddam một lần nữa phớt lờ những cảnh báo này. Ông ta cho rằng trong thế giới Ả Rập, đầu hàng là một sự nhục nhã. Ông thà chịu thất bại vinh quang còn hơn rút lui nhục nhã. Khi hạn chót đã qua, vào ngày 23 tháng 2 năm 1991, Tổng thống Bush ra lệnh cho phép Tổng chỉ huy Schwarzkopf sử dụng mọi lực lượng để đuổi Saddam ra khỏi Kuwait. Tại căn cứ liên quân ở Saudi, tướng Schwarzkopf đã vạch ra một kế hoạch tác chiến trên bộ lớn và tỉ mỉ. Ý đồ tác chiến tổng thể là do quân đội Mỹ dẫn dắt, các lực lượng đồng minh hỗ trợ. Bước đầu của kế hoạch là đánh lạc hướng. Thủy quân lục chiến Mỹ và quân đội Saudi sẽ tiến hành đổ bộ trên vùng vịnh vào thành phố Kuwait. Một cuộc đổ bộ hai bên nhằm khiến Iraq phải phân tán lực lượng và bố trí một phần quân ở ven bờ. Sau đó, lực lượng thiết giáp sẽ từ phía trước tấn công vào Kuwait City để kiềm chế lực lượng chủ lực của Iraq. Khi hai bên giao chiến ác liệt ở mặt trận chính, quân chủ lực Mỹ, quân đoàn số 7, sẽ tung đòn không vào sườn, móc cháy mạnh mẽ vào đối phương để đánh thẳng vào lực lượng vệ binh Cộng hòa. Quân Pháp đóng bên phía tây quân đoàn 7 để bảo vệ sườn ngoài của họ, trong khi người Anh tiến quân từ phía đông quân đoàn 7 để bảo vệ sườn trong.
Dưới sự che chở của lực lượng Anh-Pháp, quân đoàn 7 có thể nhanh chóng thọc sâu vào đánh thầu Iraq như một thanh kiếm đâm thẳng vào tim vệ binh Cộng hòa. Đồng thời, sư đoàn không vận 101 của Mỹ sẽ đơn độc đột sâu, xâm nhập khoảng 250 km vào nội địa Iraq, chiếm giữ đường cao tốc số 8 để cắt đứt tiếp viện từ hậu phương. Tổ hợp trưởng phối hợp này nếu thực hiện được, có thể tiêu diệt lực lượng vũ trang Iraq trong chớp nhoáng. Tuy nhiên, điều thú vị là mặc dù Mỹ có một kế hoạch chuẩn bị kỹ lưỡng, trang bị công nghệ cao, nhiều đồng minh, tinh thần cao và ưu thế trên chiến trường, các tướng lĩnh vẫn lo ngại họ có thể chịu tổn thất nặng, nhất là khi tấn công vào các vùng phòng thủ chính diện. Tôi cực kỳ lo lắng về thương vong. Chúng tôi bị quân số áp đảo khi tấn công vào Kuwait. Đôi khi mọi người quên mất điều đó. Ngoài việc bị áp đảo về số lượng, còn có một nỗi lo lớn hơn, áp đảo hơn, chiến tranh hóa học. Điều này chiếm hầu hết thời gian suy nghĩ của tôi khi thức dậy. This just occupied most of my waking moments. Để tránh các cuộc tấn công hóa học tiềm ẩn, các thủy thủ và binh sĩ hải quân đều được trang bị bộ đồ phòng hóa cồng kềnh. Dưới lớp mặt nạ chống độc, thậm chí việc thở cũng trở nên khó khăn. Bạn nhìn đâu cũng thấy mìn. Trái mìn lộ một nửa, trái mìn lộ hết, mìn trải dài tít tắp. Nhìn sang trái, nhìn sang phải, chỉ thấy sa mạc và những hàng mìn được bố trí theo từng nhóm trải dài khắp nơi. Bạn nhìn đâu cũng thấy mìn. Trái mìn lộ một nửa, trái mìn lộ hết, mìn trải dài tít tắp. Nhìn sang trái, nhìn sang phải, chỉ thấy sa mạc và những hàng mìn được bố trí theo từng nhóm trải dài khắp nơi. Cùng thời điểm, 17.000 binh sĩ thủy quân lục chiến lên thuyền tiến về bờ biển Kuwait, nhưng họ sẽ không thực sự đổ bộ, chỉ diễn tập để dọa Iraq. Để tăng tính thực tế, lúc 22 giờ tối ngày 23 tháng 2, chiến hạm chiến lược Missouri đã nã pháo vào bờ biển Kuwait. Đây là trận chiến cuối cùng của 12 chiến binh kỳ cựu trên Missouri, cũng là màn trình diễn cuối cùng của chiến hạm. Cuộc pháo kích đạt hiệu quả tốt. Quân Iraq bắt đầu di chuyển khỏi bờ biển, tránh xa khu vực liên quân sẽ tấn công vào sáng hôm sau. Đúng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 2, chiến dịch trên bộ chính thức bắt đầu. Quân Mỹ bắn khoảng 90.000 quả đạn vào các tuyến phòng thủ của Iraq trong 2,5 giờ liên tục. Sau khi pháo binh tạm ngừng, thủy quân lục chiến triển khai tiến công. Các chỉ huy lúc đầu không kỳ vọng nhiều, cho rằng họ chỉ tiến được khoảng 5 km. Nhưng điều khiến ai cũng ngạc nhiên là binh sĩ tiến triển rất thuận lợi. Thủy quân lục chiến gần như không gặp kháng cự, dễ dàng vượt qua các tuyến phòng thủ của Iraq. Quân Mỹ đã đánh giá quá cao khả năng chiến đấu của Iraq. Thực tế, trước khi trận chiến trên bộ bắt đầu, quân Iraq đã tan rã. Hơn một nửa binh lính tiền tuyến bỏ chạy. Những người còn lại cũng tìm cách đầu hàng. Tốc độ bỏ chạy và đầu hàng của quân Iraq thậm chí còn vượt tiến độ tiến công của thủy quân lục chiến. Cả trận chiến biến thành một cuộc thi đầu hàng.在最初的几小时里，有8000名伊拉克士兵投降。Quân đội Iraq sụp đổ nhanh đến mức các chỉ huy liên quân thậm chí không nhận ra rằng kế hoạch tác chiến trước đó đã trở nên lỗi thời. Thủy quân lục chiến tiến vào Kuwait rất nhanh đến mức lực lượng vệ binh Cộng hòa còn chưa kịp hỗ trợ. Trong khi đó, quân đoàn số 7 vốn được dự định tung đòn vòng trái để đánh mạnh vào họ, phải đợi đến ngày hôm sau mới bắt đầu tấn công. Điều này sẽ cho vệ binh Cộng hòa cơ hội tháo chạy. Tổng chỉ huy tướng Schwarzkopf là một sĩ quan từng tham chiến ở Việt Nam. Ông hiểu rõ nguy cơ khi đánh giá thấp kẻ thù. Nhưng lần này, tình hình hoàn toàn ngược lại. Quân Iraq không cứng cỏi như tưởng tượng. Với lực lượng liên quân hiện tại, đánh họ giống như dùng đại bàng giết gà. Để kịp thời truy đuổi vệ binh Cộng hòa, Schwarzkopf quyết định đẩy thời gian tấn công của quân đoàn số 7 lên sớm, vào 14 giờ 30 cùng ngày. Sau khi pháo binh dọn sạch tuyến phòng thủ, đòn vòng trái của quân đoàn số 7 chính thức được tung ra. Đơn vị trực thuộc, Sư đoàn Bộ binh số 1 Mỹ, chịu trách nhiệm mở đường.
Để tăng tốc tiến công và tránh tấn công đơn lẻ, họ được trang bị các loại máy ủi bọc thép và xe tăng có gắn thiết bị nã pháo, dùng để san phẳng chiến hào và chôn sống binh sĩ bên trong. Đến tối 24 tháng 2, tất cả các lực lượng liên quân đều đang tiến công, tình hình vô cùng thuận lợi. Tôi đã đi ngủ tối đó với cảm giác rất hài lòng vì kế hoạch chiến dịch đang diễn ra như dự kiến và có vẻ như chúng tôi sẽ gặt hái được một thành công tuyệt vời và đạt được tất cả những gì muốn đạt được. Tuy nhiên, khi Schwarzkopf thức dậy vào ngày hôm sau, tình hình khiến ông không hài lòng. Bản đồ tác chiến cho thấy lực lượng thủy quân lục chiến ở phía đông đang tiến triển mạnh mẽ. Phía tây, quân Pháp và lực lượng không vận cũng tiến nhanh, nhưng chỉ riêng quân đoàn số 7 ở giữa hầu như không di chuyển. Điều này làm Schwarzkopf rất bực bội, vì nếu chậm thêm một chút, vệ binh Cộng hòa sẽ chạy thoát hoàn toàn. Thực tế, tối hôm trước, sau khi vừa vượt qua biên giới, quân đoàn số 7 đã dừng lại nghỉ đêm. Các chỉ huy của họ cho rằng hành quân ban đêm quá rủi ro, rất có thể bị phục kích hoặc bị bắn nhầm. Tư lệnh quân đoàn số 7 là Frank, giống Schwarzkopf, cũng là một cựu chiến binh Việt Nam. Tuy nhiên, khác với Schwarzkopf, Frank đã mất một chân năm 1970 do quả đạn từ phía Bắc Việt Nam. Bóng ma của chiến tranh Việt Nam vẫn ám ảnh ông. Vì vậy, Frank trong cách tư duy tác chiến có phần thận trọng hơn. Có một câu nói cổ của người Đức: bây giờ đi chậm, sau này đi nhanh. Vì vậy, theo kế hoạch cơ động, dựa trên đánh giá riêng của tôi và các trao đổi với một chỉ huy tác chiến cùng tham vấn với sở chỉ huy cấp trên, chúng tôi cho rằng thực ra sẽ nhanh hơn nếu không tiếp tục hành tiến trong giã phút ban đêm mà đợi đến lúc trời sáng rồi tiếp tục. Như vậy, nhiệm vụ sẽ được thực hiện nhanh hơn. Sự bất đồng giữa hai người rất lớn. Dù Schwarzkopf kiên quyết yêu cầu tăng tốc tiến công, Frank vẫn chỉ huy quân đoàn số 7 theo nhịp điệu của riêng mình. Cùng lúc đó, trên chiến trường phía đông, thủy quân lục chiến tiếp tục tiến về Kuwait. Đột nhiên, hàng trăm xe tăng Iraq lao ra từ những giếng dầu đang cháy. Đây là lực lượng chính quy, thành phần phòng thủ thứ hai. Saddam ra lệnh cho họ tấn công phía sườn phải của thủy quân lục chiến. Đối mặt với cuộc tấn công, thủy quân lục chiến nhanh chóng tái bố trí lực lượng. Họ điều động trực thăng vũ trang AH-1 Cobra tham chiến. Đây là trận đánh xe tăng quy mô lớn nhất mà thủy quân lục chiến từng thực hiện. Với sự phối hợp giữa trên không và mặt đất, các xe tăng Iraq hoàn toàn bị đánh bại. Chúng nhanh chóng rút lui, nhưng dưới sự truy đuổi của trực thăng vũ trang, trên sa mạc mênh mông, chúng không còn nơi nào để chạy. Nó giống như cảnh trong một bộ phim cao bồi kiểu spaghetti, với dây bẫy kéo và ngựa ngã. Khi bạn tấn công những binh lính này bằng pháo 20mm, đó là lần đầu tiên tôi làm chuyện đó. Họ chỉ ngã sấp xuống giữa sa mạc. Sau khi cuộc phản công của Saddam bị đập tan, việc giải phóng Kuwait hầu như không còn gặp trở ngại. Tuy nhiên, các chỉ huy liên quân vẫn lo rằng Saddam có thể liều lĩnh đánh trả bằng vũ khí hóa học. May mà, ông ta chưa đi đến mức ấy, bởi Lầu Năm Góc từng soạn kế hoạch. Nếu quân Mỹ hứng chịu một cuộc tấn công hóa học, họ sẽ ném bom Baghdad đến mức thấp hơn mặt đất khoảng 2 mét và phá hủy các công trình thủy lợi của Iraq, biến vùng hạ lưu thành một biển nước. Đánh sập các con đập trên sông Tigris và Euphrates sẽ gây ra tàn phá khổng lồ ở hạ lưu. Thương vong dân sự sẽ rất thảm khốc. Chúng tôi thực sự chưa phân tích kỹ lưỡng. Chúng tôi biết cách đánh trúng các con đập, nhưng tôi không rõ chúng tôi có phân tích đầy đủ hậu quả ở hạ lưu sẽ như thế nào hay không. Dù sao thì đó vẫn là một lời đe dọa hữu hiệu để áp lực người Iraq. Tất nhiên, luôn tồn tại mối đe dọa ngầm về vũ khí hạt nhân. Tôi không nghĩ chúng tôi từng có ý dùng đến, nhưng người Iraq thì không biết điều đó, và chúng tôi có thể đã sử dụng nếu bị khiêu khích đủ nghiêm trọng. Mặc dù nói rằng Saddam không dùng vũ khí hóa học, nhưng các đợt tấn công bằng tên lửa Scud vẫn tiếp tục. Một quả đã né được hệ thống đánh trận Patriot và rơi trúng một kho ở thành phố Dammam, Ả Rập Xê Út, vốn đang được dùng làm doanh trại. Vụ nổ lập tức gây ra đám cháy lớn, khiến 28 binh sĩ Mỹ thiệt mạng và 98 người bị thương.
Đây là đòn tấn công nặng nề nhất mà quân đội Mỹ phải hứng chịu kể từ khi chiến tranh bùng nổ. Nếu nó xảy ra sớm hơn, rất có thể sẽ kích phát nỗi lo về thương vong trong công chúng Mỹ và khiến cuộc chiến không thể tiếp tục. Nhưng giờ đây, quân đội Iraq đã rút về Kuwait City. Thất bại của Saddam coi như đã chắc chắn. Việc ông ta làm chuyện này chỉ càng khơi dậy quyết tâm chiến đấu của quân Mỹ, khiến họ càng muốn trừng phạt người Iraq. Cùng lúc, Saddam ra lệnh rút toàn bộ lực lượng đóng ở Kuwait. Người Iraq chất đầy mọi xe có thể tìm được, lập thành một đoàn xe khổng lồ và bắt đầu chạy về phía Bắc. Và đối với quân Mỹ, đó như một món quà từ trời rơi xuống, không có mục tiêu nào tốt hơn để tấn công. Một phi đội F-15 chuẩn bị xuất kích chặn đánh. Trước khi cất cánh, chỉ huy đã gọi lại các phi công để thông báo cho họ về vụ tấn công vào doanh trại của quân Mỹ. Tôi đã nói với ông ta về tầm quan trọng của nhiệm vụ. Đây không chỉ là một đội quân đang rút lui. Những người này là kẻ hiếp dâm, sát nhân, kẻ giết người. Tình cờ vừa có một quả Scud trúng sân bay Dagran và giết chết 60 lính Mỹ, và việc đó đã thuyết phục họ, và tôi chắc mình cũng góp phần thuyết phục rằng họ cần châm ngòi cho lòng hận thù trong tim và ra ngoài ngăn những kẻ khốn nạn đó không được thoát khỏi Kuwait. Khi đến đoạn đường mục tiêu, F-15 là những chiếc đầu tiên phá hủy xe dẫn đầu của đoàn xe. Vụ nổ gây ra đám cháy lớn, dẫn đến tắc nghẽn nghiêm trọng. Toàn bộ đoàn xe không thể di chuyển. Chẳng mấy chốc, các máy bay khác kịp tới, thả hàng loạt bom công nghệ cao, phá hủy toàn bộ đoàn xe. Khu vực này sau chiến tranh được gọi là con đường tử thần. Sau một đêm tấn công, khắp nơi là cảnh hỗn loạn với xác xe và xác cháy. Hàng nghìn binh sĩ Iraq thiệt mạng. Cùng lúc, trên chiến trường phía đông, thủy quân lục chiến đã tiến đến ngoại ô Kuwait City. Dọc đường là những xe tăng Iraq bị phá hủy. Trước khi chiến sự bắt đầu, chỉ huy thủy quân lục chiến từng lo lại thương vong sẽ vượt 10.000 người. Nhưng cuối cùng, họ chỉ mất 28 người. Có thể nói gần như dễ dàng chiến thắng. Sau khi vào Kuwait City, liên quân phối hợp với lực lượng Ả Rập tiến vào thành phố. Người dân Kuwait vẫn khích tụ tập hai bên đường với cờ Kuwait. Bầu không khí tự do tràn ngập khắp nơi. Một số người lái xe còn sót lại chưa bị quân Iraq tịch thu, đi vòng quanh các lực lượng liên quân. Thậm chí còn có người lao tới ôm các binh sĩ liên quân và trò chuyện với họ. Những gì họ nói là Chúa phù hộ cho các bạn, Mỹ. Chúa phù hộ cho các bạn. Chúng tôi yêu các bạn. Đó là một khoảnh khắc rất xúc động đối với chúng tôi sau tất cả những gì đã trải qua. Đối với liên quân, đó là khoảnh khắc vô cùng phấn khích. Nhưng đối với Saddam, lại là nỗi đau tột cùng. Lúc này, Saddam buồn bã đến mức cực điểm. Nhưng ông không đau lòng vì những binh sĩ Iraq đã thiệt mạng, mà vì có thể mất quyền lực và đặc quyền của một nhà độc tài. Theo hồi ký của một tướng tình báo quân đội Iraq, tâm trạng của Saddam lúc đó đã xuống đến mức băng giá. Bala Amami, ông ngồi trước tôi và gần như rơi nước mắt. Không hoàn toàn khóc, nhưng gần như vậy. Ông nói, chúng tôi không biết Chúa sẽ mang điều gì đến cho chúng tôi vào ngày mai, thưa Ngài. Tôi nhìn thấy ông ấy gần như sụp đổ hoàn toàn, đã chạm đến đáy nỗi tuyệt vọng. Sau trận chuyển này, Saddam biết mình đã không còn khả năng xoay chuyển tình thế, chỉ còn cách chạy trốn. Vệ binh Cộng hòa là lực lượng then chốt giúp Saddam thống trị Iraq. Ông hiểu rằng nếu bảo toàn được đội quân này, chính quyền của mình vẫn còn có thể kéo dài sự tồn tại. Ông ra lệnh cho vệ binh Cộng hòa rút lui nhanh chóng, tốt nhất là giữ lại tinh nhuệ của mình. Cùng lúc, hình ảnh vệ tinh của liên quân cũng phát hiện hành động này. Tổng chỉ huy Schwarzkopf tăng cường chỉ đạo, thúc giục quân đoàn số 7 biến hết tốc lực, phải đuổi kịp vệ binh Cộng hòa. Dù từ khi chiến dịch trên bộ bắt đầu, liên quân cơ bản không gặp trở ngại, binh sĩ Iraq hoàn toàn không còn tinh thần chiến đấu. Nhưng vệ binh Cộng hòa không phải là những lính nghĩa vụ tuyến đầu. Đây là những người trung thành với Saddam và là lực lượng trang bị tinh nhuệ nhất Iraq. Ok, phần 4 đến đây là hết. Hẹn gặp các bạn ở phần sau. Tinh nhuệ đối đầu tinh nhuệ, T-72 đối đầu M1A1. Trận chiến xe tăng thực sự của chiến tranh vùng vịnh sắp diễn ra.